Bienvenue chez Koba Saigon, la chaîne de la cuisine et santé. Chào mừng các bạn trở lại với kênh Koba Sài Gòn, kênh về dinh dưỡng và sức khỏe. Aujourd'hui, on va préparer les galettes de patates douces. Hôm nay chúng ta sẽ làm khoai lang chiên giòn nha các bạn. Pour préparer, j'ai besoin une patate douce, lait de coco. Để những vật dụng cần thiết là một củ khoai nè, nước cốt dừa và bột gạo. Ça c'est farine de riz 100%, un peu de gruyère de fromage râpé, một chút phô mai đã sắc sợi. Pour la préparation, je vais éplucher la patate douce, mais il faut mettre tout de suite dans l'eau avec un peu de sel, parce que la sève, ça va faire noir en vitesse. Bây giờ mình sẽ gọt vỏ củ khoai và kế bên là phải có một thau nước có ngâm chút muối để cho rửa ngay, chứ nếu không là cái nhựa nó sẽ làm cho đen nha các bạn. Toujours avec de l'eau et un peu de sel. Maintenant, je vais hacher la patate douce. Bây giờ cũng vẫn là với một chút nước và một chút muối. Bây giờ mình sẽ bào hoặc là sắc sợi cũng được nha các bạn. Ở đây thì mình dùng đồ bào để bào cho nó nhanh. Bào khoai lang ngâm vào trong nước. Quand c'est fini, je vais laisser dans l'eau salée environ un quart d'heure, 20 minutes. Comme ça, on peut enlever tous les sèvres. Comme ça, il n'est pas noir. Sau đó mình sẽ ngâm khoảng 10-15 phút trong nước muối. Nếu không thì cái nhựa trong củ khoai nó sẽ làm cho đen. Étape suivante, je vais prendre farine de riz, un cup farine de riz, mình dùng một cúp bột gạo. Ajouter tout petit peu curcuma, ça c'est une option, comme ça on va avoir la couleur. Mình cho một chút xíu bột nghệ, không có cũng không sao, cái này để cho nó tăng cái màu cho đậm thôi. Tout petit peu de sel, une pincée de sel. Một chút xíu muối. Je prends lait de coco, mais la boîte est 400 ml, mais je prends moitié seulement, 200 ml. Parce que lait de coco, cette sorte, c'est un peu épais. Et je vais ajouter environ 200 ml d'eau. Il y a des sortes de lait de coco plus liquide, on peut utiliser toute la boîte. Ở đây thì cái loại này nó như là kem cốt dừa các bạn, đặc lắm. Thành ra mình để nửa hộp, tức là khoảng 200 ml, rồi mình thêm khoảng 150 ml, 200 ml nước. Nước mình thêm từ từ thôi. Có khi thì là nước cốt dừa nó loãng thì mình không cần thêm nước, mình dùng nước cốt dừa. Voilà, j'ai un cup d'eau, environ 200 ml, et je vais ajouter au fur et à mesure, bien mélanger.
Bây giờ mình để nước vô, mình đổ nước từ từ nha các bạn, tại vì có khi các bạn thích nó đặc nhiều hay là thích nó lỏng, thì cái này nó cũng không cần phải chính xác từng ml, nhưng mà khoảng chừng 200 ml thì là vừa. On va ajouter une cuillère à soupe de sucre brun au blanc, ça va aussi. Mình cho một muỗng canh đường vàng, nếu không có đường vàng thì để đường trắng cũng được nha các bạn. Et après, bien mélanger carottes râpées déjà égouttées. Bây giờ cà rốt mình cà rốt mình đã để cho nó ráo nước, bây giờ các bạn sẽ trộn vào. Trộn cho thật đều lên. Après, ajouter fromage râpé. Cuối cùng thì là cho phô mai sắc vào. Attention, fromage ça donne un bon goût, mais il faut faire attention pas trop de fromage parce que c'est plus difficile quand on fait cuire. Cẩn thận rằng nếu như mà mình thích cho nó thơm thì mình để phô mai, nếu không thì cũng không có sao. Nhưng mà đừng có tham để phô mai nhiều quá thì đi khi bạn chiên nó chờ lâu lắm nó không có chịu giòn nha các bạn. On va laisser reposer environ un quart d'heure 20 minutes avant de cuire. Mình để cho nó thấm khoảng 15-20 phút, bây giờ mình bắt chảo lên. Regardez quand vous voyez des petits bulles qui montent autour de baguette, c'est-à-dire l'huile est assez chaud. Mình thử lửa, mình thử dầu bằng cái cách nhúng đũa vô, thấy nó sủi bọt tăm nên như vậy thì là dầu đã đủ nóng nha các bạn. On va prendre une cuillère, une grande cuillère et ajouter doucement dans l'huile bouillante. Mình dùng muỗng to và múc từng giá, đổ nhẹ nhẹ vô cái chảo dầu. La carotte est un peu éparpillée, mais c'est pas grave. Vous voyez, on va au fur et à mesure reformer la galette. Cái cà rốt nó tung ra tùm lum như vậy đó, nhưng mà không có sao hết các bạn, tại vì mình không có muốn để bột nhiều, cái thành ra ăn thấy bột không đó. Ah mais c'est pas carotte, c'est pomme de terre, c'est pas patate douce, pardon, je dis toujours carotte. Không phải là cà rốt mà là khoai lang màu đỏ, cái mình cứ kêu cà rốt hoài. Khoai lang các bạn. Đó, mình khoai lang nó tung ra như vậy thì mình lấy đũa mình
khều nó vô, mình tạo lại cái dáng cho nó. Đó, mình thấy là nó dính vô từ từ. Mấy bạn thấy là do có phô mai đó cho nên nó nổi, nó phồng ra, nó nổi lên đó. Nó hơi khó hơn là nếu không để phô mai, nhưng mà không sao hết, mình vẫn làm được như thường. Quand c'est assez cuit une côté, on va retourner. Mình thấy nó hơi chín, ở phía dưới nó dính rồi, nó dính lại thành bánh rồi. Mình bắt đầu mình trở nó qua cho nó dàn đều nha các bạn. Maintenant c'est cuit et c'est croquant. On va mettre dans une grille comme ça, l'une va égoutter en bas. Attention, il ne faut pas mettre sur le papier parce que comme ça, le papier, ça tient humide, comme ça, le morceau de galette n'est pas croquant. Bây giờ thì mình vớt nó ra một cái rây hay là một cái vỉ gì đó. Và chú ý rằng là không có lót khăn giấy ăn nha các bạn. Nếu các bạn lót giấy ăn á, thì nó ẩm nó sẽ không có giòn đâu. Đó. Mới vớt ra thì nó chưa có giòn liền, nhưng mà khi nó nguội rồi thì nó sẽ giòn rụm nha các bạn. Quand la galette vient de sortir de l'une, elle n'est pas croquante tout de suite, mais il faut que ça refroidisse un peu. Ne vous inquiétez pas, quand ça refroidit, ça devient croquant. Et comme ça, ainsi de suite, on continue jusqu'à la fin de la préparation. Bây giờ thì mình cứ tiếp tục chiên cho tới khi nào hết cái thau bột thì thôi. Chúc các bạn thành công nha. Voilà, les galettes sont prêtes. Maintenant, on va placer dans une assiette, ajouter un peu de sauce de piment ou bien ketchup, sauce tomate, et on va déguster. Si vous aimez cette vidéo, vous pouvez essayer. Et bon réussi à tout le monde. N'oubliez pas d'activer la cloche pour recevoir les vidéos suivantes. Merci et au revoir. Bây giờ thì đã sẵn sàng rồi, những cái miếng bánh khoai chiên đã sẵn sàng rồi và chúng ta có thể ăn với tương cà hoặc là tương ớt. Bây giờ nếu như các bạn thích thì cùng vào bếp với cô Ba đi. Chúc các bạn thành công nha. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần kế tiếp và nhớ kích hoạt cái quả chuông để nhận được video trong thời gian sớm nhất. Bây giờ mình cùng nếm nha. Ngon quá luôn, giòn rụm luôn các bạn ơi. Rồi, chào tạm biệt các bạn nha. Bye bye.